Xin chào các bạn, hôm nay bác sĩ Bảo rất vui mừng được giới thiệu với các bạn ở video tiếp theo về vấn đề tiểu đường. Nhưng hôm nay là cái vấn đề tiểu đường ở trên một đối tượng đặc biệt quan trọng, đó là phụ nữ mang thai, hay còn gọi là tiểu đường thai kỳ. Việc được làm mẹ đó là niềm vui và hạnh phúc của bất kỳ người phụ nữ nào trên thế gian này, là bởi vì chị em đã trao cho thế giới này một con người hoàn toàn mới. Đó là những đứa bé đáng yêu. Tuy nhiên, niềm vui và hạnh phúc sẽ hoàn toàn là bị bất ngờ nếu như vào một ngày kia khi đi khám bệnh thai kỳ, bác sĩ sẽ nói với bạn rằng bạn bị tiểu đường thai kỳ. Vậy xin chớ có lo lắng. Đái đường thai kỳ là tình trạng rối loạn đường huyết trong thời kỳ mang thai, và có một cái điều đặc biệt quan trọng mà chị em nên nhớ và cảm nhận được, và đấy cũng là một cái niềm tia hy vọng, một niềm vui trong khi mình có nguy cơ bị mắc đái đường thai kỳ. Đó là 100% những trường hợp này đều có thể giải quyết được bằng cái bản thân mình, cũng như là dưới sự hướng dẫn của bác sĩ. Cái thứ hai là quá trình này sẽ mất đi nếu như sau sinh. Tức là gì? Có hai cái điều kiện mà chị em nên nhớ, đó là hoàn toàn 100% có thể khắc phục được tình trạng đái đường thai kỳ. Thứ hai nữa là cái đái đường thai kỳ này, cái việc đấy được chẩn đoán là đái đường thai kỳ có thể mất đi hoàn toàn sau khi sinh. Xin chị em xin nhớ như vậy nhé, để đấy là động lực, chớ có căng thẳng và stress khi được chẩn đoán như vậy. Vậy thì đái đường thai kỳ khi nào và tại sao, cái chỉ số nào mà bác sĩ lại có thể nói với bạn như vậy, chẩn đoán với bạn như vậy? Thì sau đây bác sĩ Bảo sẽ giới thiệu với các bạn cái chỉ số đường huyết của người phụ nữ mang thai được chẩn đoán là đái đường thai kỳ. Như chúng ta đã biết, trong cái thời gian mang thai thì cái nhu cầu về năng lượng của cơ thể là rất cao, bởi vì ngoài cái khả năng cung cấp năng lượng cho bản thân người phụ nữ, còn phải có nhiệm vụ nữa là cung cấp cho sự phát triển của thai nhi. Chính vì vậy mà nhu cầu năng lượng rất là nhiều. Người phụ nữ có thể là ăn nhiều đó, thậm chí là có những cái trường hợp lại ăn nhiều nhưng mà lại ít vận động, nặng nề, ít vận động. Đó là nguy cơ. Thế thì khi mà lượng đường vào nhiều trong máu, lượng đường ở đây chúng ta hiểu rằng là ăn nhiều tinh bột và những sản phẩm carbon hydrate, tức là các cái chế phẩm tinh bột, và được chuyển hóa thành đường, thì được insulin của tuyến tụy, tức là cái yếu tố tham gia vào quá trình đưa đường huyết vào trong tế bào. Thế thì càng nhiều đường thì insulin tiết ra càng nhiều để đưa vào. Đến một lúc nào đó, cũng như chúng ta làm việc quá sức thì nó sẽ mệt mỏi, và tự nhiên thì khả năng là cơ thể nó không tiếp nhận đến insulin nữa, và lúc đó là đường huyết cứ tăng lên trong máu. Đấy là một giả thuyết. Cho đến nay thực ra là chưa có một cái giả thuyết nào hoàn toàn chính xác để kết luận cái trường hợp này, nhưng đây là một giả thuyết. Cái nguyên nhân thứ hai đó là do ảnh hưởng của cái nội tiết tố, mà khi có thai thì cái nhau thai nó phát triển lên và đã sinh ra, bài tiết ra rất nhiều các cái hormone để nhằm là cung cấp cái dinh dưỡng cho thai nhi. Như vậy là các hormone này nó sẽ có sự tác động qua lại với cái insulin, làm cho cơ thể nó mất cái khả năng điều tiết cái insulin. Đó, có thể là insulin nó bị, nói vui, nó có thể bị dỗi chẳng hạn. Thế thì đó là một trong hai cái nguyên nhân mà có thể là gây, người ta giải thích cho cái cơ chế là tăng đường huyết của cái người mang thai, gọi là dẫn đến cái bệnh gọi là đái đường thai kỳ. Cái bệnh này nó nằm trong khoảng là từ 2 đến 10% trong số những phụ nữ mang thai. Đó, theo những nghiên cứu là khoảng 2 đến 10%. Thế nên là đây là một cái con số cũng là lớn. Chính vì vậy mà chị em khi mang thai thì tốt nhất là định kỳ, nghe lời bác sĩ sản khoa, là định kỳ đi khám thai, và trong đó có một trong những chỉ số quan trọng, đó là chỉ số đường huyết.
Thì thông thường người ta chỉ chẩn đoán ở cái đái đường thai kỳ vào cái 3 tháng giữa hoặc 3 tháng cuối của thời kỳ mang thai. Đó. Thì tuy nhiên nếu như là về trước đây, trước những lần sinh trước mà mình đã có từng những cái được chẩn đoán là đái đường thai kỳ, hoặc là bản thân người mẹ đã là được chẩn đoán là đái đường và lần này là sinh em bé, thì chúng ta có thể xét nghiệm chẩn đoán sớm hơn ở cái tuần thứ 4 đến tuần thứ 12 hoặc 14. Đó, thì mình làm sớm đi. Đó, để phát hiện sớm, ngăn chặn cái tình trạng này. Về giá trị của chẩn đoán, cái chỉ số về giá trị, cái chỉ số đường huyết của người mang thai thì bình thường thì nó phải nhỏ hơn 5,3 mmol trên lít. Và nếu như có làm cái nghiệm pháp đường huyết, tức là uống 75 gram glucose và xét nghiệm trong giờ thứ nhất, thì nó phải nhỏ hơn 7,8 mmol trên lít, và ở giờ thứ hai thì nó phải nhỏ hơn 6,5 mmol trên lít. Nhưng ở cái người được chẩn đoán là đái đường thai kỳ và khi làm cái nghiệm pháp dung nạp đường thì là ở giờ thứ nhất thì cái chỉ số này sẽ là lớn hơn 10 mmol trên lít, và sau 2 giờ thì cái chỉ số này là lớn hơn 8,5 mmol trên lít. Các bạn nhớ nhé, ba cái chỉ số này sau khi đã được nghi ngờ chẩn đoán là đái đường thai kỳ thì vì bác sĩ sẽ cho cái làm cái nghiệm pháp dung nạp glucose thì có ba cái chỉ số. Một là làm lúc trước khi xét nghiệm là lúc đói thì là lớn hơn 5,3 mmol trên lít, và sau khi làm nghiệm pháp ở giờ thứ nhất tức là lớn hơn 10 mmol trên lít, và giờ thứ hai nó là lớn hơn 8,6 mmol trên lít. Đó là cái về chỉ số đường huyết. Cái tiếp theo là hai cái chỉ số mà tôi đã nhắc ấy, đó là các bạn hãy bình tĩnh, là 100% khẳng định theo như các nghiên cứu là 100% cái trường hợp này đều xử lý được nhờ vào cái sức mạnh của chúng ta về tự nghĩ về tương lai của em bé, mà chúng ta có thể rèn luyện, chỉnh lại cái chế độ ăn, chỉnh nghe những lời khuyên của bác sĩ tư vấn. Đó, thì chúng ta có thể yên tâm là có thể giải quyết được. Và thứ hai nữa là nếu như tuân thủ theo và khi sinh em bé thì tự nhiên cái này, cái đái đường thai kỳ này nó sẽ bị mất đi. Trong trường hợp mà bạn còn lo lắng lăn tăn thì các bạn hãy đến tư vấn ở cái nơi mà bác sĩ quản lý thai của mình, và hãy nghe theo lời tư vấn của bác sĩ, thực hiện nghiêm chỉnh những lời khuyên từ bác sĩ. Trên đây là cái video bác sĩ Bảo giới thiệu với các bạn về cái vấn đề rất quan trọng đối với chị em mang thai, đó là vấn đề rối loạn đường huyết trong thời kỳ mang thai, hay gọi là đái đường thai kỳ. Nếu như các bạn thấy cái video này có ích thì các bạn hãy cho bác sĩ Bảo một like và hãy chia sẻ những cái thông tin hữu ích này cho bạn bè và đồng nghiệp. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.